Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có ai mê hột vịt lộn vừa thơm ngon lại bổ dưỡng không nè? Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một cách chế biến hột vịt lộn thành một món ăn ngon tuyệt, có thể đổi món cho bữa ăn gia đình hoặc sử dụng trong các bữa tiệc. Vị chua cay đặc trưng làm mình cứ muốn ăn hoài. Bạn nào là fan của lẩu chua cay thì không thể bỏ qua món này nha. Cùng vào bếp làm với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đem rửa sạch trứng rồi luộc nha các bạn. Cho trứng vào nước lạnh và mình luộc khoảng 20 phút tính từ khi nước sôi ha. Mình có ở đây một vỉ trứng hột vịt 19 trứng. Trong lúc chờ trứng chín, mình sơ chế những nguyên liệu này. Tỏi thì mình dùng 10 gram, băm nhuyễn ra. Hành tím mình dùng nửa củ, băm nhuyễn ra luôn ha. Thơm thì không thể thiếu nha. Cho nước dùng của mình vừa thơm vừa có vị chua nhẹ. Mình cắt thành miếng vừa ăn như thế này. Củ riềng thì mình dùng khoảng 15 gram, cắt nhỏ và đập dập. Thêm 4 tép xả mình đập dập và cắt đôi ra ha. Cà chua thì mình dùng 2 trái, cắt múi cao. Ngò gai và rau ôm thì mình cắt nhỏ ra. Lẩu này là lẩu chua cay nên không thể thiếu vị chua. Mình lấy nước chua từ me nha. Ngâm 50 gram me với nửa chén nước sôi. Ở đây mình không có nấm rum tươi nên mình dùng nấm hộp. Mình dùng 2 hộp như thế này, gạn bỏ nước. Sau đó thì mình phi hành tỏi cho thơm. Rồi cho nấm vào xào khoảng 1 phút. Nêm vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm. Một chút tiêu cho thơm. Rồi mình xào thêm 1 phút nữa rồi tắt bếp. Hột vịt lộn đã chín rồi thì mình vớt ra để nguội và lột vỏ nha. Nhớ giữ lại nước trong hột vịt nha các bạn. Nước này ngọt lắm, sẽ làm nước lẩu của mình ngon lắm luôn. Bây giờ mình sẽ đi làm nước lẩu nè. Cho vào nồi 2 muỗng canh dầu ăn. Đợi dầu nóng thì mình cho hành, tỏi và riềng vào phi thơm. Rồi cho sả đập dập vào luôn. Phi đến khi thấy dậy mùi thơm là được. Mình tiếp tục cho vào đây 2 muỗng canh tương cà, 2 muỗng canh tương ớt. Một muỗng canh ớt sa tế tôm. Mình xào khoảng 30 giây. Sau đó mình cho vào nồi 3 lít nước. Nấu với lửa nhỏ vừa. Rim khoảng 20 phút cho các gia vị ra hết chất thơm nha. Sau đó thì mình vớt sả ra. Tiếp tục mình cho nước me vào. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Me hơi chua nên mình nêm vào đây 2 muỗng canh hạt nêm, 4 muỗng canh đường và 1 muỗng cà phê muối. Tiếp tục mình thả trứng vịt lộn vào.
và cả phần nước hột vịt lộn vào luôn ha. Rồi cho nấm vào. Kế đến thì mình cho thơm vào. Đợi sôi nhẹ, mình nếm lại và nêm thêm 1 muỗng canh nước mắm cho thơm nè. Các bạn nên nêm cho vừa với khẩu vị của gia đình mình nha. Với mình thì như vậy là rất là vừa rồi. Bây giờ mình dọn lẩu ra để thưởng thức thôi. Thêm cà chua và rau thơm vào sau cùng. Đặt nồi lẩu lên bếp để lửa riu riu. Thưởng thức lẩu hột vịt lộn nóng hổi thơm ngon hoặc nhúng thêm rau, ăn kèm với bún hay mì đều ngon nha các bạn. Nước dùng của lẩu có vị ngọt thanh đặc trưng của hột vịt lộn, vị chua của me và cay cay của ớt sa tế, tất cả kết hợp vô cùng kích thích vị giác. Lẩu này ngon lắm, làm mình ăn hoài mà không ngán luôn nha. Bạn nào là fan của lẩu chua cay thì không thể bỏ qua món này. Bảo đảm cả nhà sẽ mê món này luôn. Chúc các bạn nấu thành công và thưởng thức thật ngon miệng nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.